Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Dân số thế giới hiện nay là khoảng 8 tỷ người. Nhưng trong số đó, có khoảng 10% dân số hiện đang sở hữu những khả năng dị biệt, khác người. Và họ là kết quả của tiến hóa. Họ có cấu trúc cơ thể không giống chúng ta, khiến họ có thể làm được những chuyện không tưởng. Trên thực tế, có một số điều trông thì vô cùng đơn giản, nhưng dù có cố gắng cách mấy, bạn cũng không thể thực hiện. Bạn có phải một người có khả năng dị biệt hay không? Hãy cùng thế giới hôm nay tìm câu trả lời qua những khả năng kỳ dị chỉ có ở người đột biến mà chúng ta không thể làm được. Cử động ngón nhẫn. Hãy đặt bàn tay của bạn lên bàn theo bức hình này. Liệu bạn có thể nhúc nhích được ngón áp út của mình không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Nếu bạn có thể làm được, chắc chắn bạn đang nằm trong số 1% dân số thế giới có khả năng đặc biệt ở bàn tay đấy. Thực tế, một người bình thường rất khó, thậm chí là không thể nhắc được ngón áp út trong thử thách này. Bởi những cấu trúc cơ của bàn tay khiến ngón tay này không thể hoạt động một cách thoải mái như các ngón khác. Pointer, no problem. You cannot. Yeah, you could do it that way. That's it. That's the only way you can do this. All right, there's a little fun for you. Bắn độc. Hành động bắn tia nước chỉ thường thấy ở các loài rắn khi chúng phun độc tấn công người khác. Tuy nhiên, một số người lại mang khả năng của rắn này. Theo đó, họ có thể bắn ra một dòng nước bọt từ phía dưới lưỡi một cách rất bình thường, như thể một khả năng đột biến trong phim. Đôi khi việc này vô tình xảy ra khi bạn ngáp hoặc khi đang đi làm răng. Nhưng để có thể tự chủ được hành động này thì bạn phải là một cao thủ. Trên thế giới, số lượng người có thể làm được điều này là cực kỳ hiếm. Mở mắt khi hắt hơi. Gần như hầu hết mọi người đều nhắm mắt khi cơn hắt xì ập đến, bởi đó là một phản xạ tự nhiên của cơ thể. Theo nghiên cứu, các dây thần kinh nằm trong mũi kết nối với các dây thần kinh ở mắt. Vì vậy khi hắt hơi, sự kích thích làm cho bạn chớp mắt. Tuy nhiên có vài trường hợp hy hữu khi có thể mở mắt khi hắt xì. Nhiều người tin rằng nếu bạn có thể hắt xì mà không nhắm mắt, bạn sẽ được một sức mạnh khổng lồ đánh bay đối thủ. Cử động ngón chân út. Không như bàn tay, có thể cử động một cách linh hoạt. Các ngón chân của người bình thường thường hoạt động một lúc cả bàn thay vì từng ngón riêng lẻ. Việc cử động độc lập dường như chỉ nằm ở ngón chân cái, các ngón khác thì không. Nếu bạn có thể tự do nhúc nhích các ngón chân theo ý mình, bạn đã là một người đặc biệt rồi. Trong trường hợp bạn cử động được cả 10 ngón thì bạn đã đạt được một cấp độ mà không ai theo kịp. Cử động mũi. Khịt mũi thường thấy ở các loài động vật nhằm giúp chúng đánh hơi, tìm kiếm thức ăn. Thế nhưng con người mà khịt mũi như cô nàng này đây quả là rất hiếm. Đặt nắm đấm vào mồm. Cô nàng idol Soyeon từng khiến mọi người kinh ngạc khi thể hiện màn nuốt quả đấm của mình. Mặc dù nhiều người cũng có khuôn miệng to, nhưng việc đút cả bàn tay vào như thế này thì quả là không bình thường. Đây như thể đẳng cấp cuối cùng trong cuộc so tài độ rộng của miệng. Trong thực tế, người ta chỉ có thể cho vào miệng một nửa hoặc phần tư bàn tay mà thôi. Vì để làm được như vậy, họ phải sở hữu bàn tay nhỏ và cái miệng thật rộng, giống như con khủng long T-Rex vậy. Những bạn miệng nhỏ thì đừng cố thử nhé, vì nó chỉ khiến bạn ê miệng thêm thôi. Go ahead. Good job, Ella. Cử động tai. Theo thống kê, chỉ có khoảng 10% dân số trái đất có khả năng điều khiển lỗ tai của mình cử động. Không giống như các cơ mạch khác, cơ tai có cơ chế hoạt động riêng và trung tâm vận động của nó trong não bộ là rất nhỏ bé, không giống như chó hay mèo. Chính vì thế, đây là thứ mà không phải cứ luyện tập là sẽ làm được. Theo thống kê, chỉ khoảng 10-20% dân số thế giới là có được khả năng này. Lưỡi chạm mũi. Chắc hẳn như bạn ngày xưa đã từng thè lưỡi cố chạm vào mũi hay cằm đúng không? Mặc dù cách thức làm điều này không khó, nhưng quan trọng là lưỡi của đa số chúng ta không đủ tài để chạm đến đó. Một số người sinh ra đã sở hữu cho mình chiếc lưỡi dị biệt, có chiều dài hơn hẳn người khác, như cô nàng Ariane ở Mỹ, với chiếc lưỡi 10,16cm dài nhất thế giới. Không chỉ chạm mũi, chiếc lưỡi của cô còn dư sức chạm lên tới mắt của mình.
nhíu một bên chân mày. Nam diễn viên điện ảnh The Rock là một trong những người có thể nhíu một bên mày, trong khi bên còn lại thì giữ nguyên. Bạn có làm được điều này không? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Việc nhướng cả hai bên lông mày đã là chuyện bình thường ở Huyền, nhưng nhướng được một bên lông mày mà không di chuyển bên kia lại là chuyện hiếm có khó tìm. Đây là kỹ thuật mà rất nhiều người mong muốn làm được để tăng độ kịch tính cho biểu cảm trên khuôn mặt, nhưng không phải ai cũng làm được. Nếu bạn có thể điều khiển được một số cơ bắp và dây thần kinh trên mặt, bạn sẽ có thể cử động một bên chân mày mà không làm bên còn lại chạy theo. Hypermobility. Hypermobility thường được biết đến như một hội chứng người dẻo. Nghe tên thì bạn đã biết hội chứng này thế nào rồi đấy. Những người mang hội chứng này sẽ có tình trạng các mô giữ khớp không được chắc chắn, khiến họ có thể bẻ cong cơ thể của mình mà không đau đớn. Nếu muốn biết bạn có bị hypermobility hay không, hãy thử lấy ngón cái của bạn đụng vào cánh tay. Những người mắc hội chứng này sẽ làm được dễ dàng thí nghiệm này. Ngoài hội chứng người dẻo, còn có một số người sở hữu khả năng như người không xương. Họ không cần phải luyện tập, nhưng vẫn có thể bẻ tay chân của mình một cách đáng sợ theo nhiều kiểu khác nhau. Bạn nghĩ sao về những khả năng kỳ dị này? Chia sẻ cảm nghĩ xuống phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để đón xem video tiếp theo nhé.